Pháo còn dư và kìa, đồ xịn.
trừ trừ ra biết là Đà Nẵng thành phố nó rồi mà. Thành phố gì? Thành phố của sự kiện mà. Này còn sự kiện không luôn giờ. Đẹp ghê chứ. Dạ. 250 vẫn nãy giờ khá rồi. Lúc đầu đọc báo thấy 250 còn trừ bán dễ sợ. Chắc mới mua thêm. Chán sợ rằng ngày mai không có lễ hội buổi sáng. Có chứ, hôm nay lên đi vậy? Đúng rồi. Quay vô trong đi rồi. Đăng lên. Có đi qua.
15 phút rồi. 13 phút. 13 phút 27.